Có một sự thật mà rất nhiều quý ông không ngờ tới, người khiến họ thất bại nhanh nhất trong những khoảnh khắc riêng tư, đôi khi không phải tuổi tác, không phải sức khỏe, mà chính là áp lực trong đầu họ. Càng tự nhủ phải mạnh mẽ, càng ép mình phải hoàn hảo, càng lo lắng mình sẽ không làm tốt, cơ thể lại càng phản ứng ngược. Giống như người đang học bơi, càng hoảng loạn, vùng vẫy thì càng dễ chìm xuống. Nhiều người đàn ông đã dành cả đời để chiến thắng trong công việc, kiếm tiền, gánh vác gia đình, nhưng lại bất ngờ thua trước một kẻ thù vô hình mang tên sự gồng mình. Vậy vì sao càng cố chứng tỏ bản lĩnh, quý ông lại càng dễ gục? Vì sao có người càng căng thẳng càng mất phong độ? Và đâu là bí mật giúp một người đàn ông giữ được sự tự tin, bình tĩnh và phong độ bền vững theo năm tháng? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một sự thật có thể khiến rất nhiều người phải giật mình nhận ra rằng đôi khi thứ cần buông bỏ không phải là sức lực mà là áp lực. Các chuyên gia tâm lý từ lâu đã chỉ ra rằng áp lực là một trong những nguyên nhân hàng đầu khiến con người đánh mất phong độ ở bất kỳ lĩnh vực nào. Hãy tưởng tượng một cầu thủ đứng trước quả phạt đền quyết định trong trận chung kết. Nếu anh ta chỉ tập trung vào động tác đá bóng, khả năng thành công rất cao. Nhưng nếu trong đầu anh ta xuất hiện hàng loạt suy nghĩ như mình không được phép thất bại, mọi người đang nhìn mình, nếu đá hỏng thì sao, thì cơ thể lập tức căng cứng. Đôi chân không còn linh hoạt như bình thường, động tác trở nên gượng gạo, và chính nỗi sợ thất bại lại làm tăng nguy cơ thất bại. Đàn ông trong đời sống tình cảm cũng tương tự như vậy. Nhiều người không thất bại vì sức khỏe yếu. Họ không thất bại vì tuổi tác. Họ cũng không thất bại vì thiếu tình cảm với người bạn đời. Điều khiến họ gặp khó khăn nhiều khi lại là áp lực tâm lý. Họ tự đặt lên vai quá nhiều kỳ vọng. Họ nghĩ mình phải luôn mạnh mẽ, phải luôn hoàn hảo, phải luôn giữ được phong độ như những gì họ từng nghe, từng đọc hoặc từng tưởng tượng. Và khi áp lực xuất hiện, cơ thể bắt đầu phản ứng theo hướng ngược lại. Một người đàn ông tên Minh, 45 tuổi, là quản lý của một công ty lớn. Anh thành công trong công việc, có gia đình hạnh phúc và được mọi người đánh giá là người bản lĩnh. Nhưng ít ai biết rằng anh từng trải qua một giai đoạn khủng hoảng tâm lý nghiêm trọng. Sau nhiều năm lao vào công việc, mình bắt đầu cảm thấy áp lực phải chứng minh rằng mình vẫn còn trẻ, vẫn còn sung sức và vẫn phải hoàn hảo trong mọi khía cạnh cuộc sống. Mỗi khi ở bên vợ, thay vì tận hưởng sự gần gũi, anh lại nghĩ đến việc phải thể hiện tốt. Càng nghĩ nhiều, anh càng căng thẳng, anh càng mất tự nhiên. Dần dần, nỗi lo lắng biến thành vòng luẩn quẩn khiến anh mất tự tin. Chỉ đến khi được tư vấn tâm lý và hiểu rằng điều quan trọng nhất không phải là chứng minh điều gì mà là sự kết nối cảm xúc với người bạn đời, mình mới dần lấy lại sự cân bằng. Điều đáng nói là câu chuyện của Minh không hề hiếm gặp. Rất nhiều người đàn ông đang âm thầm trải qua điều tương tự. Họ không nói ra vì sợ bị đánh giá. Họ giấu kín vì nghĩ rằng đàn ông phải mạnh mẽ. Nhưng càng giấu, áp lực càng lớn. Càng áp lực, nỗi sợ càng tăng. Và càng sợ hãi, cơ thể càng khó hoạt động một cách tự nhiên. Khoa học đã chứng minh rằng khi con người căng thẳng, cơ thể sẽ tiết ra nhiều hormone liên quan đến phản ứng phòng vệ. Đây là cơ chế giúp chúng ta đối mặt với nguy hiểm. Tuy nhiên, cơ chế này lại không phù hợp với những khoảnh khắc cần sự thư giãn và kết nối cảm xúc. Khi đầu óc liên tục cảnh giác, cơ thể sẽ ưu tiên sinh tồn thay vì tận hưởng. Đó là lý do vì sao càng lo lắng, con người càng dễ mất đi sự tự nhiên vốn có. Nhiều người đàn ông mắc một sai lầm rất phổ biến. Họ tập trung quá nhiều vào kết quả mà quên mất trải nghiệm. Họ coi mọi thứ như một cuộc kiểm tra cần đạt điểm cao. Họ nghĩ mình phải chiến thắng. Nhưng tình cảm không phải là cuộc thi. Không có giám khảo nào đang chấm điểm. Không có bảng xếp hạng nào tồn tại. Khi một người đàn ông hiểu được điều đó, anh ta sẽ giải phóng bản thân khỏi rất nhiều áp lực vô hình. Thực tế cho thấy, những người tự tin nhất thường không phải là những người luôn cố chứng minh bản thân. Ngược lại, họ là những người chấp nhận rằng mình không cần hoàn hảo. Họ hiểu rằng ai cũng có lúc mệt mỏi. Ai cũng có những ngày phong độ không như ý. Và điều đó hoàn toàn bình thường. Chính sự chấp nhận ấy giúp họ thư giãn hơn, tự nhiên hơn và thoải mái hơn. Một trong những nguyên nhân khiến nhiều người đàn ông ngày nay dễ rơi vào áp lực là do mạng xã hội và những thông tin thiếu kiểm chứng. Họ liên tục nhìn thấy những hình ảnh được tô vẽ quá mức về sự mạnh mẽ, về sức bền hay những tiêu chuẩn phi thực tế. Dần dần, họ bắt đầu so sánh bản thân với những hình mẫu không có thật, và khi không đạt được những tiêu chuẩn đó, họ cảm thấy mình thất bại. Nhưng sự thật là phần lớn những điều được quảng bá trên mạng đều không phản ánh đời sống thực tế. Trong một mối quan hệ lành mạnh, điều giữ hai người ở lại với nhau không phải là những màn thể hiện hoàn hảo. Thứ khiến tình cảm bền vững là sự thấu hiểu, tôn trọng và đồng hành. Một người vợ yêu chồng mình thật lòng sẽ quan tâm đến cảm xúc,
sức khỏe và sự bình an của người đàn ông ấy hơn bất kỳ điều gì khác. Khi hai người có thể trò chuyện cởi mở, áp lực sẽ giảm đi rất nhiều. Có một câu nói rất đáng suy ngẫm, thứ làm con người kiệt sức không phải là công việc, mà là áp lực phải chứng minh giá trị của mình. Điều này đặc biệt đúng với nhiều người đàn ông. Họ mang trên vai trách nhiệm gia đình, áp lực tài chính, áp lực công việc và cả áp lực phải luôn mạnh mẽ. Họ quen với việc chịu đựng đến mức quên mất rằng bản thân cũng cần được nghỉ ngơi. Và khi cơ thể cùng tâm trí đều mệt mỏi, việc duy trì phong độ trở nên khó khăn là điều dễ hiểu. Càng trưởng thành, người đàn ông càng cần hiểu rằng sức mạnh thật sự không nằm ở việc cố gồng lên. Sức mạnh thật sự nằm ở khả năng buông bỏ những áp lực không cần thiết. Một cây cung luôn bị kéo căng sẽ sớm gãy. Một sợi dây luôn bị siết chặt sẽ mất đi độ đàn hồi. Con người cũng vậy. Không ai có thể duy trì trạng thái căng thẳng mãi mãi mà không phải trả giá. Điều quan trọng nhất là học cách chăm sóc sức khỏe toàn diện. Ngủ đủ giấc, tập thể dục đều đặn, ăn uống cân bằng, hạn chế căng thẳng và duy trì giao tiếp tích cực với người bạn đời. Những điều tưởng chừng đơn giản ấy lại có tác động lớn hơn rất nhiều so với những giải pháp tức thời được quảng cáo trên mạng. Và đến cuối cùng, điều mà một người đàn ông cần hiểu không phải là làm thế nào để trở thành người mạnh nhất, mà là làm thế nào để trở thành người bình an nhất. Bởi sức mạnh thực sự không nằm ở việc lúc nào cũng phải gồng mình chứng minh giá trị của bản thân. Sức mạnh thực sự là khi bạn hiểu cơ thể mình, tôn trọng giới hạn của mình và biết cách sống cân bằng giữa trách nhiệm, cảm xúc và sức khỏe. Cuộc sống vốn đã có quá nhiều áp lực. Công việc tạo áp lực, tiền bạc tạo áp lực, gia đình tạo áp lực. Nếu ngay cả những khoảnh khắc đáng lẽ phải là nơi để thư giãn, để yêu thương và để kết nối cũng trở thành một cuộc thi hơn thua, thì người mệt mỏi nhất cuối cùng vẫn là chính chúng ta. Nhiều người đàn ông dành cả tuổi trẻ để chạy theo sự công nhận của người khác, nhưng khi bước qua tuổi trung niên mới nhận ra rằng điều quý giá nhất không phải là lời khen, mà là một cơ thể khỏe mạnh, một tâm hồn thanh thản và một người bạn đời luôn thấu hiểu bên cạnh mình. Đừng cố trở thành người hoàn hảo, bởi không ai hoàn hảo cả. Hãy trở thành phiên bản bình tĩnh hơn của chính mình mỗi ngày. Khi tâm trí được thả lỏng, cảm xúc được kết nối và áp lực được buông xuống, mọi thứ sẽ trở nên tự nhiên hơn rất nhiều. Hãy nhớ rằng, một người đàn ông bản lĩnh không phải là người không bao giờ gục ngã, mà là người biết đứng dậy sau những áp lực, biết mỉm cười trước những thiếu sót của bản thân và biết yêu thương chính mình thay vì mãi tự trách móc. Nếu bạn thấy những chia sẻ trong video hôm nay có ý nghĩa, hãy dành một lượt thích để ủng hộ kênh, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện và kiến thức hữu ích về sức khỏe, hôn nhân và cuộc sống. Và bây giờ, hãy để lại bình luận của bạn bên dưới. Theo bạn, điều gì khiến đàn ông chịu nhiều áp lực nhất trong cuộc sống hiện nay? Công việc, tiền bạc, gia đình hay chính những kỳ vọng mà họ tự đặt lên bản thân? Hãy chia sẻ góc nhìn của mình để chúng ta cùng lắng nghe và thấu hiểu nhau nhiều hơn. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến những giây cuối cùng. Chúc bạn luôn mạnh khỏe, bình an và tìm thấy sự cân bằng trong cuộc sống. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.